Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Games channel. Là một trong những game đầu tiên đi tiên phong với lối chơi tương tác theo thời gian, cốt truyện Until Dawn luôn được đánh giá là một trong những kịch bản tốt nhất của game kinh dị khi nó lồng ghép giữa hai yếu tố tâm linh và trinh thám, xen lẫn với nhau là cơ chế hiệu ứng cánh bướm độc nhất vô nhị ở thời điểm đó. Do cốt truyện Until Dawn đi theo lựa chọn của người chơi, nên trong video này, những kết quả cuối cùng là do anh Mọt hoang đường sắp xếp ra cho mọi người dễ theo dõi. Cốt truyện Until Dawn bắt đầu từ trò đùa vô thưởng vô phạt, dẫn đến một cuộc thảm sát kinh hoàng diễn ra trong một nhóm bạn xấu số. Câu chuyện đã xảy ra như thế nào? Hãy cùng em gái Mọt theo dõi video sau đây nhé! Cốt truyện Until Dawn, cây hội họp tử thần. Cốt truyện Until Dawn bắt đầu vào một mùa đông năm 2014 khi Joshua Washington George cùng hai em gái sinh đôi của mình là Hannah và Beth đã rủ những người bạn của họ bao gồm Sam, Mike, Jessica, Emily, Mark, Ashley và Chris đến biệt thự của gia đình nằm trên núi để nghỉ đông như thường lệ. Trong cuộc vui này, vài người trong nhóm đã quyết định chơi khăm Hannah vì biết cô đang có tình cảm với Mike. Do Hannah có phần hơi nhút nhát và thường xuyên đi cùng em gái sinh đôi của mình là Beth, nên những người kia đã chờ cho cô ở một mình, còn George thì đang say bí tỉ mới thực hiện trò chơi khăm. Mark đã nhận ra tình cảm của Hannah dành cho mình nên nhân dịp cả nhóm đi nghỉ đã mời cô lên phòng. Anh ta không biết về vụ chơi khăm. Đúng lúc đó thì nhóm người kia bất ngờ xuất hiện, khiến cho Hannah cảm thấy bị tổn thương và chạy ra khỏi biệt thự giữa lúc trời đang đổ tuyết. Nhận ra hành động quá đáng của mình nên những người còn lại cố gắng đuổi theo Hannah nhưng không thành. Beth biết chuyện nên cũng đã chạy ra ngoài tìm kiếm chị mình. Cô thấy Hannah đang ngồi khóc giữa rừng. Trong lúc Beth đang an ủi chị mình và chuẩn bị quay trở về thì bất ngờ bọn họ nhận thấy có một sinh vật nào đó hướng tới chỗ này với những tiếng rít đi kèm âm thanh rất rê rợn. Beth cùng Hannah hoảng sợ chạy về phía vách đá. Xui xẻo là Hannah trượt chân ngã xuống trong lúc đang cầm tay Beth, thành ra vô tình khiến cả hai đều rơi xuống. Beth kịp nắm lấy một cành cây chìa ra trong khi vẫn giữ được Hannah bằng tay còn lại. Đúng lúc thì một người đàn ông lạ xuất hiện chạy đến muốn giúp đỡ, nhưng Beth đã không thể giữ nổi nữa và cả hai chị em cùng rơi xuống vực đập vào một tảng đá bên dưới. Về sau cảnh sát không thể tìm thấy dấu vết gì của họ, do đó cặp sinh đôi này được cho là đã chết. Một năm sau cái chết của chị em sinh đôi trong cốt truyện Until Dawn, George vẫn tiếp tục rủ những người bạn còn lại đến biệt thự để nghỉ đông, cũng như tưởng niệm về tai nạn của Beth and Hannah. Mọi người đều đồng ý và tất cả có mặt tại khu biệt thự cùng lúc với nhau. Sau khi có mặt đầy đủ và chào hỏi nhau ở sảnh chính, nhóm đã tách nhau ra để làm việc riêng. Lúc này, Mike đã chuyển sang cặp cùng với Jessica, nên cả hai đã đi xuống khu nhà dành cho khách để tâm sự riêng. Trên đường đi, Jessica bất ngờ bị một sinh vật kỳ lạ bắt cóc. Mike đuổi theo nhưng không kịp, và khi đến nơi thì Jessica đã chết trong trạng thái bị xé nát hàm. Xác của cô bị rơi xuống buồng thang máy bên dưới. Sau đó không lâu, Mike nhìn thấy một bóng người ở gần khu mỏ. Nghi ngờ đây là kẻ đã giết bạn gái mình nên anh đã đuổi theo và vô tình đi tới nhà thương điên Blackwood. Tại đây, Mike tìm thấy những bài báo cũ về một tai nạn ở khu mỏ những năm 1952, nói về một nhóm thợ mỏ bị kẹt bên dưới, cũng như những biểu hiện lạ thường của họ khi được cứu lên. Những người thợ mỏ này bị giam trong nhà thương Blackwood, cùng các y tá và bác sĩ nghiên cứu biểu hiện hành vi của họ thông qua các báo cáo còn sót lại. Tại khu trại chính thì Ashley, Rich và George đang chơi cầu cơ với hy vọng có thể liên lạc được với linh hồn của hai chị em sinh đôi được cho là đã chết hồi năm ngoái. Những con chữ hiện lên trên bàn ám chỉ về cái chết của Hannah và Beth. George tỏ vẻ bực tức cho rằng Rich và Ashley đang cố tình đùa giỡn mình nên bỏ đi một nước. Trong lúc này bất ngờ có một kẻ lạ mặt đeo mặt nạ nhảy vào đánh ngất Rich và bắt cóc Ashley. Sau khi tỉnh lại, Rich lần theo dấu vết đến khu nhà kho và thấy Ashley cùng George đang bị trói với một lưỡi cưa từ từ tiến tới bọn họ, và Rich đang lựa chọn cứu một trong hai. Bất kể là lựa chọn thế nào thì trong cốt truyện Until Dawn thì người phải chết vẫn là George. Khi anh ta bị lưỡi cưa này cắt đứt đôi người, kinh hoàng với cái chết của bạn mình, Rich cùng Ashley ngay lập tức bỏ chạy về khu nhà chính và cảnh báo cho mọi người còn lại về tên sát nhân đang sắp lùng bọn họ. Sau khi nhận được tin có một tên điên cuồng sát đang ở gần, Mark và Emily dự định đi tới khu cáp treo để tính cách đi xuống tìm kiếm người giúp, nhưng nhận ra chìa khóa đã bị mất. Cặp đôi này tìm được một tháp điện đàm và may mắn liên lạc được với đội kiểm lâm, nhưng do thời tiết và trời đã quá tối nên bọn họ chỉ có thể cử người lên trong sáng ngày mai.
Đúng lúc này thì một con quái vật nhảy xuống trạm phát sóng. Nó khiến cho dây cáp bị đứt vỡ, kèm theo toàn bộ cấu trúc đổ sập xuống hầm mỏ bên dưới. Trong hỗn loạn, Max nhận ra Emily đang bị kẹt ở một khung sắt sắp gãy. Anh ta cố gắng chìa tay ra để cứu bạn mình nhưng không thành. Emily rơi xuống phía dưới không rõ sống chết. Bản thân Max may mắn nhảy thoát khỏi đống sắt thép chuẩn bị đè lên người mình. Nhưng trong lúc tìm đường thoát thân, anh ta đã bị con quái vật tóm được và nó xiên Max lên những chiếc móc câu bằng thép, giết chết anh ta ngay lập tức. Lúc này Sam vẫn chưa biết chuyện gì xảy ra bên ngoài vì đang nằm trong bồn tắm thư giãn. Cô nghe thấy có tiếng động bên ngoài, đồng thời cũng nhận ra ai đó đã lấy mất quần áo của mình. Cho rằng đây lại là một trò chơi khăm khác nên Sam liền quấn khăn tắm đi ra ngoài. Đúng lúc này cô bị một tên đeo mặt nạ đánh ngất đi. Màn hình mờ dần và hiện lên hình ảnh của một vị bác sĩ tâm lý Hugh. Ông ta đang tư vấn cho một ai đó không rõ hình dạng. Các câu hỏi cũng như phần đối thoại chính là những lựa chọn mà người chơi đưa ra trong game. Càng về cuối, bác sĩ Hugh càng trở nên mờ dần đi như một ảo ảnh kỳ dị. Khi đây chỉ là một hình ảnh hoang tưởng của kẻ mà ông ta đang tư vấn cho mà thôi. Về phần của Mike, thì trong quá trình đi sâu vào nhà thương Lakewood để tìm kiếm thêm manh mối, anh ta vô tình bắn trúng một thùng dầu khiến chỗ này phát nổ và phải chạy thoát thân. Sau khi quay trở về biệt thự thì Mike tìm thấy Sam đang bị ngất xỉu nên đã lay cô tỉnh dậy. Cả hai sau đó liền đi tìm những người còn lại đang bị thất lạc. Rhys cùng Ashley trên đường trở về đã bị một tên đeo mặt nạ tìm thấy và đánh ngất. Khi tỉnh dậy, họ kinh hoàng nhận ra mình đang bị trói trên một thiết bị giống y như lúc trước. Nhưng lần này có tới 2 lưỡi cưa đang từ từ hạ xuống. Một điều lạ là trên tay của Rhys lại có một khẩu súng. Lúc này, giọng của tên đeo mặt nạ vang lên ám chỉ rằng bọn họ phải lựa chọn. Rhys sẽ phải tự bắn chính mình hoặc giết Ashley, kẻ còn lại sẽ được sống. Nhưng bất kể lựa chọn thế nào thì cả hai cũng đều an toàn vì đây là khẩu súng giả. Sam và Mike đi vào và thấy hai người bạn của mình đang bị trói. Tên đeo mặt nạ cũng xuất hiện và hóa ra hắn lại là Josh, người tưởng chừng như đã bị cưa đứt làm đôi lúc trước. Josh bắt đầu giải thích về những trò đùa của mình để trả đũa với bạn, cho họ biết về cảm giác tội lỗi cũng như là trách nhiệm về cái chết của hai em gái mình. Trong lúc nói chuyện, Josh lộ rõ biểu hiện tâm thần không ổn định. Mặc dù anh ta nói mình làm ra những trò này chỉ với mục đích là hù dọa, chứ không có ý định giết người, thì Mike vẫn đổ lỗi cho Josh về cái chết của Jessica. Mặc dù Josh phủ nhận điều này, cuối cùng Mike và Rhys vẫn tiếp tục tạm thời trói Josh nhốt trong nhà kho. Trở lại với Emily thì sau khi bị rơi xuống khu hầm mỏ, cô ta may mắn vẫn còn sống. Emily vô tình tìm được chiếc đầu còn sót lại của Beth và biết rằng Hannah bằng một cách nào đó vẫn còn sống. Trong lúc tìm đường thoát khỏi hầm mỏ thì Emily gặp được một người đàn ông bí ẩn mà Mike đang truy lùng. Ông ta hóa ra là người tốt và cố giúp đỡ cô thoát khỏi sự truy đuổi của con quái vật, từ chỗ chạm liên lạc và chạy về cùng với bạn bè. Người đàn ông bí ẩn này có tên là Josh Fiedler, người bảo hộ vùng núi này, đồng thời là một thợ săn Wendigo, những con quái vật đi theo dấu vết và giết từng người trên núi. Wendigo là những linh hồn trong núi bên trên hầm mỏ, chúng được người bản địa tôn thờ, nhưng theo thời gian thì những tay đào vàng đến đây đã khiến chúng bị đánh thức. Wendigo sẽ nhập vào những kẻ nào đã từng phải ăn thịt chính độc loại của mình. Những con Wendigo đầu tiên được sinh ra trong vụ tai nạn vào năm 1952, cũng như số thợ mỏ trong nhà thương Lakewood về sau này. Chúng bị thôi thúc bởi cơn đói vô tận và sẽ săn lùng con mồi cho tới khi trời sáng. Do đó tên của game mới là Until Dawn, lúc bình minh ló dạng. Jack Fiedler từng đi săn một con Wendigo và tình cờ gặp cặp song sinh vào một năm trước đó. Con Wendigo này bám theo Hannah và vô tình khiến hai chị em họ bị rơi xuống vực. Mặc dù đã giết chết nó, nhưng Jack vẫn rất hối hận vì đã để người vô tội bị liên lụy. Do đó ông ta ở mãi trên ngọn núi để tìm và giết chết tất cả Wendigo. Sau khi biết được chân tướng sự việc, cả nhóm nhận định rằng mình phải sống sót tới lúc bình minh. Chris chợt nhớ ra Josh vẫn còn bị trói trong nhà kho nên lập tức cùng Josh đến giải cứu cho bạn mình. Đáng tiếc là khi bọn họ đến nơi thì Josh đã bị mất. Còn Chris cùng Jack thì bị tấn công bởi một con Wendigo và bị đó xé xác tại chỗ. Trong cơn tuyệt vọng, Mike quyết định sẽ phải đi tìm Josh vì anh ta là người duy nhất giữ chiếc chìa khóa cáp treo đi xuống núi. Sam sau đó tìm đọc các tài liệu của Josh còn sót lại và đi theo Mike. Cả hai người này lần xuống khu mỏ cũ và tìm được cuốn nhật ký của Hannah. Theo đó, khi rơi xuống thì cô ta vẫn còn sống và đã chôn cất Beth để chờ đợi giải cứu. Nhưng theo thời gian, khi cơn đói làm chủ bản thân, thì Hannah đã làm một việc kinh khủng là quật xác của em gái mình lên để ăn sống, từ đó biến thành một con Wendigo. Cuốn nhật ký giải thích rằng sau khi chôn cất Beth, thì Hannah đã chờ đợi tới 30 ngày nhưng không có ai tới.
Trong cơn tuyệt vọng, cô ta đã lấy xác của em gái mình để ăn. Từ ngày thứ 33 trở đi, Hannah bắt đầu cảm thấy khỏe hơn, không còn thấy lạnh hay đau đớn nữa vì đó là khi linh hồn của Wendigo nhập vào người cô. Cuốn nhật ký kết thúc bằng một đống dòng quệt quạt với hai từ đối và Beth, cho thấy Hannah bắt đầu mất đi lý trí của con người. Mike và Sam tìm được Josh khi đang lang thang dọc hầm mỏ trong tình trạng bị hoang tưởng. Bọn họ giúp anh ấy lấy lại chút lý trí cũng như chiếc chìa khóa cáp treo. Trong lúc cả ba tìm đường trở lên mặt đất thì bị một con Wendigo bất ngờ tấn công. Nó tóm lấy Josh và trong lúc gần kề cái chết, anh ta nhận ra hình xăm con bướm của Hannah trên vai phải con Wendigo. Nó chính là Hannah sau khi đã ăn thịt Beth và biến thành Wendigo. Con Wendigo này có vẻ cũng nhận ra anh trai mình, do đó nó không giết Josh mà cấp anh ta chạy sâu vào trong hầm mỏ, bỏ lại Mike và Sam bay bắn không chết. Sam và Mike chạy trở về các phòng chính tụ họp cùng những người bạn còn sống sót của mình. Bọn họ nhanh chóng nhận ra nơi đây đang bị một đám Wendigo, trong đó có Hannah chiếm giữ. Nhưng chúng đang có vẻ là đấu đá cùng nhau. Nhận ra khí gas đang bị rò rỉ và nhớ lại lời của Jess là Wendigo chỉ có thể bị giết chết bởi lửa. Mike nhanh trí làm cho nổ tung các biệt thự và chôn vùi đó trong biển lửa, giết chết toàn bộ đám Wendigo bên trong. Chính lúc này thì trời cũng đã vừa hửng sáng, trực thăng cứu hộ xuất hiện chấm dứt một đêm kinh hoàng và tất cả cùng sống sót đi xuống núi. Ở đoạn kết cốt truyện Until Dawn, nhóm bạn còn sống sót bắt đầu kể lại câu chuyện cho cảnh sát. Josh bị Hannah bắt đi vào trong hầm mỏ và tách biệt với thế giới bên ngoài. Anh ta cũng trải qua đúng những gì mà em gái mình từng chịu trước đây, bao gồm cả việc ăn thịt người để sống sót. Trong trường đoạn cuối, khi hai phi cảnh sát tìm thấy thì Josh đã biến thành một con Wendigo. Nó lao vào tấn công con mồi mới trước khi màn hình chuyển cảnh tối đen, báo hiệu Wendigo vẫn còn tồn tại trên ngọn núi này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và subscribe để nhận được thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một subscribe của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.